rừng lê với thỏi nhà nha anh em. Kiếp kiếp sinh sản nha. Một thỏi rừng. Thỏi rừng màu đen với thỏi nhà màu trắng nha anh em. Nó ra một bầy thỏ con luôn nè. Đây nè. Bầy thỏ luôn. Rất là dễ thương. Nó làm ổ toàn nó đồ hoang dưới đất không anh em. Đây thỏ, thỏ trống đây anh em, còn thỏ rừng á, thỏ rừng màu đen nha anh em, thỏ rừng là thỏ mái. Đây lại nó ghép sinh ra một bầy luôn mà. Chíp chíp. Đồng ăn lá cây kìa. Thỏ đẻ một lần nhiều lắm anh em. Ôi giỡn, đồng ăn lá cây rồi nó thỏ dại. Đẻ lần 7-8 con luôn rồi.